sân bay Charles de Gaulle, các anh chị các bạn vô những cái chỗ miễn thuế, các anh chị các bạn mua thử một cái lọ nước hoa, xài thử rồi chúng ta sẽ biết. Còn Aco Pharma này, đó là một cái liên hiệp dược, nó gồm 46 phòng thí nghiệm đặt ở 43 quốc gia. Họ có rất nhiều trăm những cái người tiến sĩ, những người bác sĩ. Và 138 năm trở về trước thì họ chuyên sản xuất ra những viên thuốc tây. Tôi nhắc lại, Aco Pharma 130 năm trở về trước họ chỉ chuyên sản xuất ra những viên thuốc tây thôi. Tại sao người ta gọi là thuốc tây? Tại nó do Tây sản xuất. 28 năm trở lại đây, họ làm ra một cái mảng thứ hai đó, đó là cái mảng dinh dưỡng trị liệu, hay những cái sản phẩm sinh học, hay những cái loại thức ăn thông minh mà tập đoàn Lotte Vision phân phối độc quyền cái mảng này. Tôi nói cái điều này để chứng minh cho tất cả các anh chị bạn thấy rõ hơn về cái vai trò của cái sản phẩm này trong tương lai. 65 năm trở về trước, gần giống như người Việt Nam của chúng ta không có ai mà xài kem đánh răng hết. Thậm chí những người bắt đầu tuổi 50 quay đầu, bản thân tôi cũng vậy. Lúc mà còn tiểu học thì xin bà nội mình những cái cao, rồi lâu lâu muối rồi cho than, đúng không? Ngày hôm nay tôi hỏi các cô, các chú, các bác, các chị bạn, người Việt Nam của chúng ta có ai mà không xài kem đánh răng không? Tại sao chúng ta lại xài kem đánh răng? Tôi hỏi các chị đó, nó giống như chị, đúng, ngừa sâu răng. Một tràng pháo tay cho chị ấy. Nhưng mà đúng hơn đó, đó là chúng ta còn răng, chứ không còn răng đánh răng làm cái gì? Cứ ngậm nước vô sụt rồi nhả ra thôi. Cho nên có rất là nhiều người họ đã biến cái sản phẩm này giống như là thành thuốc để trị bệnh. Sai. Tôi nhắc lại, sai hoàn toàn. Trên cái đáy của những cái lọ sản phẩm sau này chúng ta thấy có ghi một cái dòng chữ: sản phẩm này không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc để trị bệnh. Nhưng mà tôi viêm xoang, viêm gan, phổi nhiễm nước, thừa đạm, má tôi cũng vậy. Đó là những sự cố sức khỏe. Những người nào có sức đề kháng và hệ miễn dịch còn tốt, xài cái sản phẩm này vô, tôi đảm bảo các anh chị bạn sẽ khắc phục triệt để các vấn đề đó. Còn khi nào cái hệ miễn dịch thua rồi, còn ngày hôm nay chúng ta còn đi đứng lao động, hoạt động bình thường như thế này, đó là cái giai đoạn chúng ta còn cần hơn cả những cái người bệnh. Chúng ta cần lắm. Giống như một cái cây đang tốt như thế này thì chúng ta cứ cho nó tốt hơn thôi. Trước khi tôi leo lên cái sân khấu này, tôi vẫn uống 13 cái viên nang. 13 viên nang. Năm 2004 tôi chỉ xài có 5 viên thôi, 5 lọ thôi. Hiện tại tôi đang xài 13 lọ. Các bạn thấy vô lý không ạ? Rất là vô lý. Nhưng mà tôi hiểu cái giá trị của nó, và tôi muốn tôi như thế này mãi. Thậm chí công ty chuẩn bị có một cái sản phẩm mới, nếu mà các anh chị các bạn xem trên cái website á, V4U á, đó là cái sản phẩm Livalon. Đợt vừa rồi chúng tôi đi Pháp và Mexico, và chủ tịch có cho nguyên một cái nhóm tất cả những cái người đại diện của từng quốc gia tới cái nơi mà người da đỏ sinh sống đó, người Maya đó, và đó người ta có 10 loại thảo mộc. Ví dụ họ di chuyển trên đường họ cũng ngậm, họ chạy bộ họ cũng ngậm, họ đi đánh cá họ cũng ngậm, họ leo lên rẫy họ làm ruộng làm nương gì đó họ cũng ngậm những cái, và họ gọi những cái loại thảo mộc đó là thức ăn thiên của người Maya. Và nếu không có gì thay đổi, chậm nhất là đầu tháng 9 này chúng ta sẽ có Livalon. Nó tổ hợp từ 10 cái loại thảo mộc đó, và làm từ cái công nghệ mà nãy chị Bùi Thị Thang có nói đó, và nó quay ngược cái bánh xe thời gian luôn. Biết đâu Phạm Chí Thành này xài cái sản phẩm này, cứ mỗi một năm trẻ ra 2 tuổi, có nghĩa năm nay 36 xài thêm 18 năm nữa trở về mới xanh sao? Tôi nói hơi vui một chút. Nhưng là đó là giá trị của Vision đó các chị bạn. Sản phẩm không tốt, tôi nói chúng ta có 3 đầu 6 tay để làm theo mô hình này cũng không bao giờ được. Sử dụng phải cực kỳ độc đáo và dễ sử dụng. Nhu cầu sử dụng phải lớn và thường xuyên. Kết quả sử dụng thì phải nói là miễn bàn. Không có sản phẩm tương đương và nó phải tự bán được. Các bạn thấy không? Chủ tịch công ty này
họ đảm bảo yếu tố độc quyền cho chúng ta. Còn tôi nhắc một số các chị các bạn, có một số người cái trái tim họ không có tốt, cái tâm họ không có tốt, họ đi thu mua những cái sản phẩm mà do những cái người tâm không tốt á, bắt đầu họ bán hàng phá giá. Nếu mà nhỡ may chúng ta gặp những cái sản phẩm đó mà chúng ta uống vào, tôi đảm bảo cái sự cố sức khỏe của người thân hay chính bản thân chúng ta nó lại càng nặng hơn. Các bạn cần tôi chứng minh hay không? Tôi thấy có rất nhiều người khách hàng của tôi đã chọn những cái sản phẩm kiểu vậy, họ ra đi hết. Họ ra đi hết. Tại sao các bạn biết không? Ở đây tất cả chúng ta ai cũng có một gia đình, và tôi cũng vậy. Chúng ta đã từng ăn nhà hàng 4 sao, 3 sao, chúng ta ngồi những cái chỗ hải sản buffet, chúng ta ăn nhiều cái thức ăn mà bán đầy rẫy ở tất cả vùng miền, đúng không? Nhưng mà có bao giờ ngon hơn cái bữa ăn gia đình của chúng ta hay không? Thế tại sao? Cho dù má chúng ta có cái lòng tông khô queo là một nồi canh gì rau đai thôi, canh cua thôi, chúng ta ăn rất là ngon. Chúng ta ngủ một giấc, chúng ta thức dậy, chúng ta thấy rất là khỏe. Tại sao các bạn biết không? Tại vì khi người má hay cái người vợ của chúng ta nấu cái đó, họ đã thả cái tình yêu thương vào, họ đã thả cái suy nghĩ của họ vào đó. Cho nên chúng ta ăn rất là ngon, nó dễ tiêu hóa. Còn nếu mà các bạn đi một cái bữa tiệc, một cái đám cưới nào đó mà ăn mà về chướng hơi rồi bắt đầu chúng ta bị đau bụng, mệt mỏi, tôi đảm bảo các bạn, cái bà thợ nấu đó cái tâm không có tốt. Cái tâm không có tốt cho nên người ta đi chọn thực phẩm, người ta đã chọn cho chúng ta cái không tốt và nấu cầu mong vậy. Chúng ta đừng có ăn hết để về họ còn lo cho cái bầy heo của họ, ăn đau bụng liền ngay tức khắc. Cho nên đây là một cái kinh nghiệm của tôi. Khi tôi rót một cái bình nước hay một cái ly nước cho má tôi, hay là tôi pha một cái chén bột hay một cái chai sữa cho đứa con của tôi cũng thả tình yêu thương của mình vào. Tôi đi mua cho má tôi một cái bịch Hoành Thánh thì tôi cũng thả cái tình yêu thương vào đó. Cho nên giờ tôi cầu mong cho họ ăn để có sức khỏe. Và ngày hôm nay các bạn hãy làm như vậy, đặc biệt những người vợ, những người mẹ, hãy làm thử mà xem. Chúng ta ý thức về cái điều đó, gia đình của chúng ta đã có sức khỏe rồi. Đây là Nguyễn Thanh Sơn. Anh ấy đã làm việc với tôi xấp xỉ 7 năm. Tiếp theo tôi muốn giới thiệu một vài bức hình. Và chúng ta ngày hôm nay có một cái chương trình rất là đặc sắc. Đây là chị Nguyễn Thị Mai. Chị ấy là một công nhân may của công ty dệt may Việt Thắng, chúng ta cũng biết rồi. Suốt 17-18 năm rảnh đi làm bảo hiểm Renso. Và tôi cũng quen chị ấy trong cái tòa nhà Diamond ngay Lê Dũng đó. Và chị ấy làm việc với tôi hơn 7 năm. Ngày hôm nay phía dưới chị ấy cũng có 5-6 ngàn nhà phân phối. Và từ một cái người chỉ còn mong có một con xe gắn máy để đi làm thôi, ngày hôm nay anh chị em đã sống được BM 525i 2 tỷ 7. Từ một cái nhà giống như cái lỗ mũi thôi, ngày hôm nay mua luôn cả cái nhà bên kia, mua luôn cái nhà bên đây, rồi cái nhà chính giữa người ta cũng phải bán cái gì luôn để có một cái ngôi biệt thự rất là đẹp. Đây là vợ chồng anh Lê Đình Quỳnh. Đó là những người mà tôi cũng đã đỡ đầu cùng với chị Nguyễn Thị Mai. Ngày hôm nay cuộc sống họ cũng rất là thay đổi. Tiếp tục đi ạ. Đây là vợ chồng của Bùi Thị Thế Hằng, Triệu Nhật Thu. Chị Hằng nãy đứng lên nói sản phẩm cùng chúng ta đó. Ở trong công ty Vision này họ gọi là cặp đôi hoàn cảnh. Ở trên TV có cặp đôi hoàn hảo thì chúng ta biết rồi, nhìn như thế này thì không thể nào hoàn hảo được, cho nên chúng ta gọi là cặp đôi hoàn cảnh. Tiếp tục ạ. Ở đây là anh Quốc Hưng và chị Phục Hưng. Đó là những nhà phân phối rất là đặc biệt. Tôi không đem cái khiếm khuyết người ta ra để chúng ta cười đùa với nhau, nhưng mà đây là cái người thầy vĩ đại của tôi. Các bạn biết khi mà ba mẹ anh ấy hạ sanh ấy ra thì rất là tiếc, trong cuộc đời này anh ấy không nói được và không nghe được. Có nghĩa anh ấy vừa câm vừa điếc, bẩm sinh. Nhưng mà các anh chị các bạn thấy ngày hôm nay họ cũng đã có Mercedes E300 và họ đang phát triển doanh nghiệp này với một tốc độ rất là kinh khủng. Thế thì họ làm việc như thế nào? Hôm nào đó các bạn sẽ thấy. Nhưng mà tôi ví dụ bà xã của anh ấy thì nói chuyện được, anh ấy lên sân khấu chị chỉ xong chị ấy dịch lại, rồi một mình anh ấy đi làm việc thì cũng có những cái máy tính bảng hay những cái iPad á, cài những slide này tới mở ra cho người ta, rồi anh ghi
Anh nhờ người nhà ghi đọc được không, gạch ngang ghi đọc chấm hỏi, thì ông kia gật đầu thì anh chị đọc xong 3 dấu chấm hỏi có nghĩa là thấy sao, ông kia gật gù. Bị những sự cố gì rồi tư vấn sản phẩm cho người ta xài xong người ta bẻ bưởi cho, bẻ mít cho, rồi đem về. Các bạn thấy họ làm việc. Tới cái trung tâm đào tạo thì anh ấy đứng lên nói, chị ấy dịch lại giống như đang làm việc với cái người nước ngoài. Nhưng mà đó cũng là những cái thủ lĩnh tương lai, những cái người rất là mạnh mẽ. Họ có lòng tốt và sự ham muốn các chị Hòa, cho nên họ vượt qua tất cả rào cản. Một tràng pháo tay cho anh Phục Hưng và chị Đức Hưng. Đây cũng là một nhà phân phối mức thứ hai của tôi. Anh ấy tên là Du Ngọc Hải. Và ngày hôm nay các bạn có thể về chúng ta search trên YouTube á, những cái trang xã hội á, chúng ta search cái tên Du Ngọc Hải. Anh ấy đang là VP 4 sao. Thu nhập của anh ấy tháng vừa rồi nếu mà còn một vài trăm đô la nữa là đúng 16.000 đô. Nhưng mà anh ấy đã bị mù cặp mắt cách đây 23 năm rồi. Trước đó là anh ấy là một cái kỹ sư điện lạnh, và một cái tai nạn lao động đã lấy đi ánh sáng vào đôi mắt của anh ấy. Chúng ta biết rồi, trong giao tiếp 70% là bằng ánh mắt, nhưng mà đã khiếm khuyết cái chỗ đó. Nhưng trời phú cho anh một cái bộ não, một cái trí nhớ, một cái trái tim và một cái giọng nói mà các bạn thấy nói cái là chúng ta muốn làm việc ngay, nhưng họ là chúng ta tin tưởng ngay. Đây là VP 4 sao bằng tôi, bạn ấy sống ở Vũng Tàu. Sau này nếu mà các bạn nghiên cứu cái lĩnh vực này, riêng bản thân anh ấy tôi đã đỡ đầu cho khoảng 7.000 nhà phân phối các anh chị các bạn. Lấy đi của anh một đôi mắt, nhưng mà với cái vision này Thượng Đế Chúa Trời đã phú lại cho anh ấy 7.000 đôi mắt sáng, 7.000 trái tim sáng. Đây tôi muốn chia sẻ cái vấn đề này. Nếu mà chúng ta cũng làm việc, không cần thay đổi gì hết, có nghĩa các anh chị các bạn đang có công việc gì các anh chị các bạn cứ làm. Thứ bảy chủ nhật những buổi tối, những buổi sáng chúng ta cà phê, những buổi trưa chúng ta cà phê cơm trưa, những buổi chiều chúng ta tranh thủ 1-2 giờ đồng hồ để chúng ta kết hợp cùng vision, để chúng ta làm việc ở đây. Kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm ở bên công ty này, tôi đảm bảo các anh chị bạn nó rất là cần cho gia đình và cuộc sống, thậm chí công việc bên kia nó không có thừa thãi tí nào hết. Ở đây các bạn sẽ tìm được những cái người bạn rất là chân tình, những cái người bạn lúc nào cũng quan tâm tới sức khỏe, hạnh phúc gia đình của các bạn. Các bạn thấy đây là hai nhân vật rất là nổi tiếng, và chúng ta có một cái video clip hơn 4 phút về cái tư liệu này. Đó là cái ngành công nghiệp phong cách sống khỏe mạnh là gì? Wellness. Cái người bên trái của màn hình đó là Bill Gates, chúng ta cũng biết rồi. Đó là người chủ của cái tập đoàn Microsoft. Đó là một trong những người được mệnh danh là giàu có nhất hành tinh này. Ông ấy đi mà ông ấy rớt một tờ $1 là ông ấy không quay lại lụm. Tại vì một giây trôi qua trong tài khoản của ông ấy có tới 25 đô la lần, mà cái quay lại lụm cái tờ đô đó mất tới 5 giây lần. Ý chứng minh cái sự giàu có và cái khả năng của ông ấy rất là kinh khủng, và chúng ta không thể nào chối bỏ được. Thì cái người bên tay phải đó là Bonza Bizer, cố vấn 2 đời cho tổng thống Mỹ. Họ nhận định như thế này, có nghĩa là từ năm 1946 các chị các bạn thấy những tập đoàn, những công ty, những đơn vị mà sản xuất ra tả lót rồi quần áo trẻ em, thức ăn trẻ em, đồ chơi trẻ em, họ kiếm được rất nhiều tiền. Tại sao? Tại vì sau hai cái cuộc chiến thì sao? Số lượng người thanh niên hay đàn ông hay phụ nữ luôn chết rất là nhiều. Cho nên sau đó chính phủ đất nước nào cũng khuyến khích sanh con hết. Cho nên đầu tư sản phẩm dịch vụ nó sẽ hốt bạc. Thì có rất nhiều người họ đã đầu tư và họ đã làm, và họ trở thành những cái người tỷ phú mới của cái thế giới này. Và sau đó nhóm trẻ đó bắt đầu vào tuổi ăn tuổi học, thì nhu cầu nhà ở, bất động sản, xây dựng nó phát triển một cách kinh khủng. Điển hình là từ năm 1970 cho đến năm 90, nếu mà ông bà của chúng ta có bao nhiêu tiền đi mua đất hết, thì ngày hôm nay chúng ta đâu có khổ, đâu có chạy cơm 3 bữa toát mồ hôi như thế này, đúng không ạ? Lúc đó ông bà chúng ta không nhìn thấy cái xu thế đó. Rồi sau đó là gì? Ô tô, máy vi tính, laptop và điện thoại di động. Thế thì hai ông cùng đưa ra một cái nhận định, từ năm 2010 trở đi chúng ta nên đầu tư vào sản phẩm nào, dịch vụ nào chúng ta sẽ thành đạt lớn. Hai ông đều nói
đó là sức khỏe, sắc đẹp và làm chủ. Ở đây chúng ta làm với tập đoàn này chứ không phải làm cho tập đoàn này. Cho nên các chị các bạn đang nghiên cứu một cái lĩnh vực rất là mới.